PRF, c'est au niveau du volume courant, c'est la capacité résiduelle fonctionnelle. Ah oui. C'est entre le VRI et le VRE. Hein? Đầu tiên thì tại cái thời điểm đầu tiên mình sẽ dừng ở cái lúc mà ở trong phổi của em có dung tích cảm chức năng. Dung tích cảm chức năng sẽ bằng với thể tích thở ra dự trữ cộng với thể tích khí cặn. Thì đấy là dung tích cảm chức năng. Parce qu'il faut bloquer après la respiration du thorax. Bởi vì là trong cái đường thở mà nó đang bị tắc nghẽn ấy thì nó sẽ làm cho cái không khí nó không ra được, nên là cái dung tích cảm chức năng trong trường hợp này nó sẽ tăng lên. Mais que du thorax. Nhưng mà chỉ là ở trong ngực. Et entre mes deux mains, je regarde la respiration du diaphragme. Và giữa hai cái bàn tay của bác ấy thì bác sẽ thấy cái sự di chuyển của cơ hoành. Et ce qui fait que l'enfant va respirer dans son volume de réserve expiratoire. Và điều cần thiết ấy là làm cho em bé thở hết cái thể tích khí dự trữ thở ra bên ngoài và trong phổi, tức là thở ra hết cỡ trong phổi chỉ còn mỗi khí cặn thôi. Parce que dans la bronchiolite du nourrisson, l'enfant, il est distendu, il y a trop d'air, il faut l'aider à se vider de son air. Và bởi vì sao? Bởi vì mình biết là trong cái bệnh viêm tiểu phế quản ấy thì cái không khí nó bị tắc nghẽn trong phổi và em bé có một cái tình trạng là bị giãn cái phổi ra, giống như cái tình trạng khí phế thủng trong COPD ấy, đấy kiểu như thế. Thì bây giờ mình phải giúp cho em bé thở hết cái lượng không khí bị thừa trong phổi đi ra ngoài. Et quand l'enfant se vide de son air, il pousse les sécrétions vers la sortie. Và khi mà em bé vừa nãy mình làm sạch cái đường thở trên rồi, bây giờ cái mũi của em bé không khóa rồi thì em bé sẽ có thể đưa cái lượng không khí thừa lên ra ngoài được. Donc ça c'est la technique numéro 1. Và đấy là technique số 1 ạ. Elle s'appelle expiration lente prolongée. Và nó gọi cái technique này đấy là một cái nhịp thở thật là chậm và thật là sâu. Maintenant la deuxième technique. Và kỹ thuật thứ hai. La deuxième technique, elle va beaucoup plus laisser l'enfant inspirer, parce qu'on va laisser l'enfant respirer jusqu'à sa capacité pulmonaire totale. Và kỹ thuật thứ hai thì đầu tiên mình sẽ làm cho em bé thở vào hết cỡ để đạt đến cái dung tích phổi tối đa của em ấy. Et on va le faire souffler avec la main thoracique jusqu'au volume résiduel. Và sau đấy là mình làm cho em bé thở ra hết cỡ cho đến tận cái thể tích khí cặn của phổi. Như giống như là cái tay của bác một cả cho em bé thở hít càng sâu xong mình thở ra hết cho đến khí cặn luôn, thở hết cái lượng khí dự trữ thở ra. On le fait souffler sur toute la capacité vitale. Và mình sẽ cho em bé thở như thế để hết cái dung tích sống luôn. Donc ça s'appelle l'augmentation du flux expiratoire. Và đấy gọi là cái kỹ thuật tăng cái dòng thở vào ấy. Vous l'avez vu hier Oui. avec Estelle. Estelle. Hôm trước thì mình đã học cái kỹ thuật này, nó viết tắt là AFE của cô Estelle đấy ạ. D'accord? Maintenant la troisième technique, ça s'appelle l'augmentation rapide. Và kỹ thuật thứ tư đấy là kỹ thuật là nó tăng cái lưu lượng thở nhanh, tăng lưu lượng thở nhanh. C'est une technique beaucoup plus rapide où on fait, je vous montre le geste, on fait souffler sur le volume de réserve inspiratoire, c'est-à-dire comme ça. C'est pas un massage cardiaque. Không phải là hồi sinh tim phổi mà là trong cái kỹ thuật này thì mình làm cho cái hoạt động thở vào ấy của em bé thật là nhanh chóng. Donc c'est une pression rapide et un rythme très rapide. Và nó là một cái mà mình tạo áp lực rất là nhanh như là cái động tác tay của bác ấy. Mình cho em bé thở vào xong rồi mình cho thở ra. La main de l'abdomen, elle bouge jamais. Và cái tay ở bụng này thì luôn luôn là không bao giờ mình di chuyển, mình chỉ di chuyển cái tay của mình thôi. C'est une technique qui n'est pas indiquée dans la bronchiolite, mais dans la bronchite. Đây là một cái kỹ thuật mà mình không làm trong cái trường hợp viêm tiểu phế quản, mà mình chỉ thực hiện cái kỹ thuật này trong trường hợp em bé bị viêm phế quản. Tại vì là nếu mà mình nhanh, tại vì là Alok, em sẽ hỏi bác ấy trước, Alok S, Pourquoi
on ne fait pas cette technique aux patients à travers de la bronchiolite. Pourquoi? Parce que la bronchiolite, c'est une maladie des petites bronches et que le petit, il est obstructif. Bởi vì sao? Bởi vì là cái bệnh viêm tiểu phế quản ấy thì nó ảnh hưởng đến các cái tiểu phế quản bị viêm, và nếu mà mình làm nhanh quá thì khi mà thổi ra thì những cái phế quản, tiểu phế quản nó sẽ bị xẹp vào, mình sẽ không đạt được cái hiệu quả mong muốn. Si vous soufflez trop fort, comme ça, il va y avoir un collapsus des bronches. Bác vừa nói thêm ấy, đấy là khi mà thổi nhanh mạnh quá như thế thì nó sẽ làm xẹp các cái tiểu phế quản đi xuống. Mà cái phế quản lớn thì nó có sụn nên là nó sẽ Vous voyez? Et donc un collapsus des petites bronches trop facile. Vậy. Tous les patients, enfants, adultes qui sont obstructifs, il faut faire souffler doucement. Bác có nói là tất cả những cái bệnh nhân mà họ bị COPD bên Pháp ấy, thì họ sẽ không thở nhanh như thế, mà họ sẽ được tập một cái cách thở là rất là chậm và sâu. Okay? La quatrième technique, Và kỹ thuật thứ tư, c'est la plus difficile, kỹ thuật này rất là khó mais elle est excessivement efficace, nhưng mà lại rất hiệu quả. c'est la toux provoquée. Đấy là mình khởi phát một cái ho cho em bé. Alors, comment provoquer la toux sans que ça soit trop pénible pour l'enfant? Làm sao để mình khởi phát một cái ho ở em bé mà không làm cho em bé quá khó chịu? Il y a au niveau de la trachée des barorécepteurs. Mình có thể thấy là ở những cái dọc theo khí quản thì nó sẽ có những cái receptor của thần kinh âm thang. Et quand on touche une trachée, un petit contact, ça fait réagir le réflexe de toux. Và khi mà mình chạm vào cái khí quản này với một cái lực nhẹ nhàng thôi chứ không phải là mình ấn mạnh vào đấy, thì nó sẽ kích thích những cái receptor này và làm cho bệnh nhân ho. Alors chez vous, il n'est pas très important le réflexe. Ở Vous faites ça. ở người khỏe mạnh thì cái phản xạ này nó không được. Mais quand un patient a une pathologie inflammatoire des Khi voies mà respiratoires, cái đường thở nó bị viêm ấy, le réflexe de toux est beaucoup plus important. thì cái phản xạ này nó lại trở nên mạnh hơn. Alors, moi je mets les enfants sur le côté, vous allez voir, et je vais donc prendre un contact entre le pouce et la trachée, comme ça. Mais c'est un contact, on n'appuie pas. On prend un contact, simplement. Và kẹo nữa khi mà ở trên bệnh nhân thì bác sẽ làm và mình sẽ thấy đấy là bác sử dụng cái ngón tay cái này để chạm vào để tương tác nhẹ nhàng với cái khí quản của bệnh nhân chứ mình không ấn mạnh. Vous attendez un peu. Các bạn đợi mình chút. Quelquefois le réflexe se déclenche tout seul. Có thể là trong một vài trường hợp ấy thì cái phản xạ đấy nó sẽ diễn ra rất là nhanh chóng. Et si c'est pas suffisant, vous augmentez la pression sur les barorécepteurs, sur la paroi. Khi mà nếu mà cái phản xạ ho này ấy, nó chưa được ấy, thì mình sẽ ấn một cái lực nhẹ lên cái thành của cái khí quản. Ce qui fait que l'enfant va avoir une toux très puissante. Sau đấy thì em bé sẽ có một cái ho rất là mạnh. Parce que le but important, c'est de faire sortir les sécrétions des voies aériennes. Và cái mục đích của nó đấy là làm cho cái đường thở được thông thoáng bằng cách là ho thẳng ra đường. Alors après, on a deux solutions. Soit on le fait cracher, soit l'enfant va déglutir ses sécrétions. Và mình có hai trường hợp xảy ra, một là em bé sẽ khạc ra ngoài, và hai trường hợp là em bé nuốt xuống trong bụng. On peut le faire cracher en l'empêchant de déglutir, en passant le pouce sous le plancher de la bouche. Và mình có thể làm cho em bé không bị nuốt xuống bằng cách là lấy cái ngón tay cái chặn ở sàn miệng và kéo cái sàn miệng lên. Et là, l'enfant ne peut plus avaler ses sécrétions. Và trong trường hợp đấy thì em bé sẽ không thể nuốt được mà sẽ phải khạc ra ngoài. Đấy là kỹ thuật làm cho em bé khạc ra ngoài. Mais si les sécrétions descendent dans l'estomac, c'est pas grave. Nhưng mà trong trường hợp là em bé nuốt cái đấy xuống thì Ça va pas infecter l'estomac, les voies digestives. nó sẽ không làm nhiễm trùng cái đường tiêu hóa của em bé đâu.
Et on retrouve les sécrétions dans les selles des enfants. Và mình sẽ nhìn thấy cái dịch đấy ở trong phân của em bé. Voilà. Donc là, on a vu donc les techniques de drainage des bronches proximales. Và vừa rồi thì mình vừa mới xem những cái technique